tại sao tôi lại không phải là người Nhật Bản chứ? Tại sao người con gái tôi yêu lại không phải là người Mỹ? Tại sao em không phải là người Trung Quốc chứ? Tại sao người con trai em yêu lại không phải là người Việt Nam? Chẳng còn khác nhau.